Xin chào các bạn thân mến, chào mừng các bạn đã đến với Suy Ngẫm Channel, kênh chia sẻ kiến thức, phát triển toàn diện bản thân qua các cuốn sách hay. Hôm nay Suy Ngẫm Channel xin chia sẻ tới bạn một cuốn sách mà tác giả của nó được người đời kính mến gọi là người gần với thánh nhân nhất, đó chính là bà Louise Hay. Cuốn sách này dành cho những ai vẫn còn đang lo âu, gặp nhiều nỗi đau về thể xác và tinh thần, cho những ai đang vẫn còn khổ sở vì những khó khăn, áp lực, đang còn phủ nhận bản thân và chưa tận dụng được sức mạnh lớn lao bên trong mình. Sự kỳ diệu luôn đã có sẵn trong cuộc đời bạn. Trước hết, hãy cùng mình tìm hiểu về cuộc đời đầy phép màu của người phụ nữ mang tên Louise Hay và xem bà sẽ cho bạn khám phá ra điều gì để có được sức mạnh nội tại lớn lao và thay đổi toàn bộ cuộc đời mình. Louise Hay sinh ra và lớn lên ở Mỹ. Bà đã từng trải qua những bất hạnh cuộc đời mà một người bình thường không thể nào tưởng tượng được. 1 tuổi rưỡi, bố mẹ ly hôn, mẹ bà sau đó tái giá, nhưng cuộc sống mới không mang đến một tia hy vọng nào. Ngược lại càng kéo Louise vào bóng tối sâu hơn. Người cha dượng thường xuyên bạo hành, đánh đập bà từ nhỏ. Thêm vào đó, cuộc đại khủng hoảng kinh tế năm 1930 diễn ra, khiến bà sống trong hoàn cảnh vô cùng nghèo khổ. Nhưng điều khủng khiếp hơn còn ở sau đó. Một gã hàng xóm nghiện rượu đã cưỡng hiếp Louise khi bà mới chỉ là một cô bé lên năm. Mặc dù công lý đã được thực thi, kẻ ác đã bị trừng trị, nhưng bóng tối và nỗi sợ hãi vẫn đeo bám bà suốt tuổi thơ. Bà sống trong nỗi đau thấu xương tủy, sự ám ảnh tinh thần, sự bạo hành thể xác, nỗi khổ sở bất hạnh của nghèo khó dồn dập bao quanh. Cuối cùng vì không thể chịu đựng nổi sự quấy rối và bạo hành, ở tuổi 15 bà đã bỏ học, bỏ nhà ra đi, chạy trốn tất cả. Bà đến làm phục vụ tại một quán ăn nhỏ. Vì khao khát được yêu thương nên bà đã dễ dàng trao thân cho người khác. Bước vào tuổi 16, bà đã sinh một đứa con, nhưng vì không đủ khả năng nuôi dưỡng nên đành lòng phải cho đi. Sau đó, Louise lưu bạt khắp nơi tìm việc và tình cờ trở thành người mẫu. Có lẽ vì đủ xinh đẹp nên bà đã kết hôn với một quý ông người Anh ưu tú như là mình mong muốn. Bà nghĩ hôn nhân đã cứu rỗi cuộc đời mình nên những năm tháng này bà sống rất thận trọng. Tuy nhiên, thời gian tốt đẹp không kéo dài. Cuộc hôn nhân sau 14 năm đi đến bờ vực kết thúc, chồng của Louise đã ngoại tình. Cú sốc này khiến bà gần như suy sụp hoàn toàn. Nhưng bà không để bản thân mình chìm đắm ở vực thẳm mãi mãi. Bà đã quyết tâm học các kiến thức liên quan đến phục hồi tâm lý và 3 năm sau, bà đã trở thành một tư vấn tâm lý. Khoảng thời gian này bà còn viết sách, giúp đỡ được rất nhiều người và trở thành chuyên gia trong lĩnh vực này. Và rồi tưởng chừng cuộc sống đã trở lại quỹ đạo, nhưng không ngờ, 1 năm sau, tin dữ ập đến như sét đánh ngang tai, bà bị chẩn đoán mắc bệnh ung thư cổ tử cung. Lúc bấy giờ, căn bệnh này là vô phương cứu chữa. Bà đã hoang mang, đau đớn, tại sao những bất hạnh luôn đeo bám lấy mình. Nhưng rồi cuối cùng, bà đã lĩnh ngộ ra được nguyên nhân sâu xa, khiến cho bản thân mình không thể thoát khỏi những bất hạnh. Và sau đó, bà đã tìm ra cách để vượt lên. Louise đã bắt đầu tích cực thực hiện một loạt các phương pháp tự cứu lấy mình. Nhưng đáng ngạc nhiên là những phương pháp này không phải tiến hành điều trị cắt bỏ khối u, cũng không phải là tìm ra được đúng thầy hợp thuốc, mà chỉ bằng cách tập trung chữa lành tâm lý sâu thẳm và thanh lọc cho cơ thể. Cuối cùng thì sau 6 tháng, phép màu đã xảy ra. Khi quay lại tái khám, bác sĩ đã xác nhận mọi tế bào ung thư trong bà đã hoàn toàn biến mất. Sau này, Louise đã trở thành một người thầy chữa lành, tác giả và diễn giả nổi tiếng quốc tế. Bà sống đến 91 tuổi và còn là người đề xướng khái niệm sức khỏe toàn diện, sáng lập phong trào tự cứu mình và giúp đỡ hàng triệu người thay đổi được trạng thái tâm lý và sức khỏe, từ đó nâng cao chất lượng cuộc sống. Vậy thì, bạn đã làm điều gì để có thể khiến phép màu xảy ra và thay đổi hoàn toàn vận mệnh của mình đến vậy? Thực sự, điều kỳ diệu sẽ không cần đến phép thần thông quảng đại, mà ai trong chúng ta cũng có thể làm được. Nó được tiết lộ trong cuốn sách nổi tiếng của Louise Hay, cũng là cuốn sách mà hôm nay Better Vision muốn chia sẻ tới các bạn. Cuốn sách mang tên You Can Heal Your Life, bản dịch tiếng Việt đó là Chữa lành nỗi đau. Nó được dịch ra 42 ngôn ngữ, xuất bản ở 132 quốc gia và đứng đầu danh sách bán chạy của New York Times trong 50 tuần. Nếu cuộc sống của bạn vẫn đang bị bao phủ bởi nỗi lo âu, bị muộn phiền vì bệnh tật, vẫn còn những nỗi sợ hãi, căng thẳng, đau khổ và phủ nhận bản thân, thì giờ đây Louise Hay sẽ chỉ ra cho bạn thấy rằng đó là vì bạn chưa khám phá và thấu hiểu sâu sắc được rằng
cuộc đời bạn có một nhiệm vụ cốt lõi nhưng bạn lại chưa thực sự nghiêm túc thực hiện. Đây chính là nhiệm vụ yêu bản thân. Đáp án này đối với nhiều người có thể quá đơn giản và dường như nghe đã nhàm. Nhưng vấn đề đối với hầu hết mọi người đó là tuy đạo lý đã biết rõ nhưng vẫn không thể thực hiện được. Bởi vì bạn không biết được vấn đề của mình nằm ở đâu và như thế nào mới là yêu bản thân thực sự. Vậy thì mong rằng cuốn sách này sẽ giúp bạn hiểu và khơi dậy được sức mạnh bên trong mình, từ đó có thể vượt lên trên mọi khó khăn, băng qua bóng tối, chữa lành tâm lý, sức khỏe và toàn bộ cơ thể, để thay đổi và tái tạo ngoạn mục cho cuộc đời mình. Vậy thì những vấn đề của bạn thường gặp là gì? Ở đầu cuốn sách, Louise Hay có nói với mọi người 2 câu như thế này. Câu thứ nhất đó là những trải nghiệm trong cuộc sống của chúng ta đều do suy nghĩ và lời nói của chính chúng ta tạo ra. Chúng ta nhìn nhận bản thân như thế nào, chúng ta sẽ trở thành người như thế. Điều này có nghĩa là bất kể chúng ta tin vào điều gì, tiềm thức của chúng ta sẽ chấp nhận điều đó. Và chính những gì bạn trải nghiệm bây giờ đều là do chính bạn tạo ra. Nhớ lại ký ức đau buồn khi Louise bị kẻ nghiện rượu xâm hại. Là một nạn nhân vô tội, nhưng bà luôn nghe những người xung quanh nói rằng cô cũng có lỗi, tại sao kẻ xấu không tìm các bé gái khác mà lại tìm cô? Sau đó suy nghĩ này đã dần dần ăn sâu vào tiềm thức của bà. Nó khiến bà nghi ngờ liệu mình có thực sự làm sai điều gì không? Bà cũng sợ rằng sau khi ra tù, kẻ nghiện rượu sẽ trả thù, bởi vì chính lời khai của bà mà kẻ đó mới bị kết án. Khi Louise đi học, các bạn cùng lớp đều đến từ các gia đình trung lưu hoặc giàu có. Ai cũng ăn mặc tươm tất, ngoại trừ Louise, quần áo cũ kỹ, cơ thể phát ra mùi khó chịu. Vậy nên bà bắt đầu có những suy nghĩ tự ti mặc cảm. Có lần khi được tham gia một buổi tiệc của trường, và đó là lần đầu tiên trong đời bà được ăn bánh kem. Thế nhưng trong khi các bạn hào hứng nhận bánh, có đứa được ăn đến 2-3 miếng, còn Louise chỉ dám đứng lép mình cuối cùng. Đến lượt mình thì bánh đã hết. Đây chính là kiểu tư duy của Louise. Bà cho rằng mình không xứng đáng được ăn bánh ngon. Vì thế bà không dám đòi hỏi quyền lợi, không dám nói với giáo viên rằng mình chưa được nhận bánh, mà chỉ lặng lẽ chịu đựng. Với suy nghĩ phủ nhận bản thân như thế này, Louise đã lớn lên trở thành một cô gái không biết yêu bản thân. Những chàng trai bà quen, hoặc là kẻ đào hoa không muốn chịu trách nhiệm, hoặc là kẻ bạo hành giống như người cha dượng. Chỉ cần người khác đối xử tốt một chút, bà sẽ sẵn lòng yêu say đắm, sẵn sàng phá thai, sẵn sàng sinh con cho họ, mà không hề quý trọng bản thân. Ngay cả cuộc sống hôn nhân đàng hoàng với thương nhân người Anh, thì mọi hành động và suy nghĩ của bà vẫn không thể thoát khỏi sự tự ti. Cảm giác không xứng đáng đã đeo bám bà một cách sâu sắc. Và chỉ khi mắc căn bệnh ung thư, bà mới hoàn toàn tỉnh ngộ. Bà nhận ra rằng ung thư là hệ quả của sự căm ghét sâu sắc đã tồn tại từ rất lâu trong bà. Bà căm ghét cha vì đã bỏ rơi mình khi còn bé, căm ghét mẹ vì đã mang đến tuổi thơ đầy bất hạnh, căm ghét cha dượng vì sự tàn bạo, căm ghét những kẻ nghiện rượu, căm ghét người bạn trai vô trách nhiệm, căm ghét cả người chồng Anh Quốc đã phản bội bà. Thực chất không phải ai khác, không phải những nỗi bất hạnh khiến cho cuộc hôn nhân của bà tan vỡ, khiến bệnh tật ập đến, mà là do chính bà. Chính những sự oán hận, sự trách cứ, sự mặc cảm, cảm giác không xứng đáng bà đã lưu giữ bao nhiêu năm qua. Sự thực mà chúng ta cần chấp nhận và nhìn thẳng vào đó là bệnh tật của chúng ta là do chính chúng ta tạo ra. Như trong cuốn sách Cơ thể sẽ thay bạn nói không, tác giả bác sĩ nổi tiếng Gabriel Macht dựa trên những nghiên cứu lâu năm của ông cũng chỉ ra rằng nếu một người luôn kìm nén suy nghĩ và cảm xúc của mình, không biết từ chối người khác, không thể nhận ra những suy nghĩ tiêu cực trong mình và bày tỏ sự tức giận, điều này sẽ khiến họ phải chịu đựng áp lực tâm lý to lớn. Những suy nghĩ chân thực trong lòng mãi mãi không được nhìn thấy, và trạng thái này sẽ phá vỡ sự cân bằng sinh lý và hệ miễn dịch, dẫn đến cơ thể xuất hiện các triệu chứng bệnh tật khác nhau. Còn tiến sĩ kinh tế học, người đã đạt được sự giác ngộ và giờ là bậc thầy về yoga thiền định, Michael Singer, qua cuốn sách Cởi trói linh hồn cũng đã khẳng định rằng những suy nghĩ và tâm trạng tiêu cực chẳng khác nào những dòng nước độc hại, làm tắc nghẽn dòng chảy năng lượng trong cơ thể, và theo thời gian, những tắc nghẽn ấy sẽ biến thành bệnh tật. Bạn sẽ thấy dù xuất hiện từ khoa học, tâm lý học hay sự thức tỉnh tâm linh, tất cả đều muốn cảnh tỉnh tới bạn một điều rằng thân và tâm là một thể hợp nhất.
Nếu bây giờ cơ thể bạn còn có những dấu hiệu bệnh tật, còn gặp những tình trạng sức khỏe khác nhau, thì cũng là lúc bạn cần phải soi xét lại chính mình. Trong quá trình tư vấn tâm lý, Louise Hay đã tiếp nhận rất nhiều người khác nhau. Mỗi người đều cảm thấy cuộc sống của mình gặp vấn đề. Có người gặp vấn đề về sức khỏe như mất ngủ, đau đầu triền miên. Có người gặp vấn đề về mối quan hệ, cảm thấy người khác luôn chỉ trích và gây áp lực lớn cho mình. Có người gặp vấn đề về tài chính, chi tiêu không đủ, không tiết kiệm được tiền. Còn có người gặp vấn đề về cuộc sống, không biết mình nên làm gì, cơ hội luôn không đến với mình, làm gì cũng không thuận lợi, vân vân. Tác giả luôn kiên nhẫn lắng nghe mọi người kể về những rắc rối và mất mát của họ, sau đó phân tích xem họ thực sự bị mắc kẹt trong suy nghĩ nào. Bà nhận ra rằng nhiều vấn đề nhìn bề ngoài không phải là nguyên nhân thực sự. Ví dụ, nhiều người giảm cân nhiều năm nhưng cân nặng vẫn không giảm. Mỗi khi gặp khó khăn, họ thường đổ lỗi cho việc mình quá béo. Họ nghĩ rằng do hình ảnh không tốt nên họ đã bỏ lỡ nhiều cơ hội. Nhưng mà liệu rằng mọi sự bất hạnh có thực sự là do cân nặng hay không? Thực ra không phải. Béo chỉ là kết quả bề ngoài của một vấn đề sâu xa bên trong. Và vấn đề sâu xa này thường là sự sợ hãi, nhu cầu được bảo vệ. Mỗi khi cảm thấy không an toàn, lo lắng, sợ hãi, cảm thấy mình không đủ tốt, nhiều người sẽ ăn uống mất kiểm soát, xem nhẹ vấn đề sức khỏe của bản thân. Đây thực sự là cách mà họ dùng đồ ăn để bảo vệ và xoa dịu bản thân, nhưng họ đã không nhận ra được điều này. Vì vậy, để thay đổi hiện trạng cuộc sống, chúng ta trước hết cần dũng cảm nhìn thẳng vào vấn đề của mình. Louise nói rằng, vấn đề chính trong cơ thể và cuộc sống của chúng ta phần lớn đều do 4 thói quen xấu, đó là sự oán hận, sự trách cứ, sự sợ hãi và cảm giác tội lỗi. Đối với sự oán hận, khi tích lũy sự oán hận lâu dài, cơ thể sẽ bị ăn mòn và tăng cường khả năng mắc các bệnh ung thư khác nhau. Đối với sự trách cứ, chỉ trích hay không hài lòng với người khác, nếu thường xuyên xảy ra sẽ khiến một người dễ mắc các bệnh về viêm khớp, nhất là ở khớp ngón tay và cổ tay. Bàn tay là đại diện cho mức độ chúng ta chấp nhận trải nghiệm cuộc sống, trong khi cổ tay, khuỷu tay đại diện cho sự linh hoạt trong việc thay đổi hướng sống. Nếu các khớp này không linh hoạt, điều đó có nghĩa là cảm xúc tiêu cực đã bị giam cầm quá lâu. Chúng ta cố chấp, thiếu sự linh hoạt, thiếu sự bao dung trong việc thay đổi tư duy và nhìn nhận người khác. Còn đối với nỗi sợ hãi thì sao? Khi sợ hãi bất cứ điều gì đều có thể dễ dàng dẫn tới tình trạng rụng tóc, viêm dạ dày. Tình trạng rụng tóc liên quan chặt chẽ đến trạng thái căng thẳng tinh thần. Khi chúng ta căng thẳng, một luồng sức mạnh từ vai chạy lên đỉnh đầu, làm cho da đầu căng cứng và lỗ chân lông bị ép, không thể thở, dẫn đến rụng tóc. Nếu da đầu không thể thư giãn, các nang tóc sẽ bị đóng kín liên tục, tóc mới không thể mọc ra, dẫn tới hói đầu. Căng thẳng thường là biểu hiện của nội tâm yếu đuối và thiếu cảm giác an toàn, còn viêm loét dạ dày là do sự lo âu và sợ hãi kéo dài. Thông thường bắt nguồn từ suy nghĩ tôi chưa đủ giàu, chưa đủ giỏi, quyền chưa đủ cao, chưa đủ nổi tiếng, chưa đủ đảm bảo, vân vân. Hay bởi vì lo âu, sợ người khác nhìn thấy mặt yếu đuối và chưa đủ hoàn thiện của mình. Những nỗi sợ hãi sâu thẳm này là trạng thái ảnh hưởng trực tiếp đến hệ tiêu hóa, làm chúng xáo trộn, dẫn đến viêm loét. Cuối cùng đó là suy nghĩ cảm thấy bản thân tội lỗi. Đó là bao gồm những cảm xúc không hài lòng với bản thân, dẫn đến ức chế. Ví dụ, nhiều người sẽ ho kéo dài mà không tìm ra nguyên nhân rõ ràng. Họ coi ho là một loại bệnh và tìm thầy kiếm thuốc khắp nơi để chữa trị. Nhưng tác giả cho hay, ho là cách chúng ta khám phá bản thân. Nó xuất phát từ cổ họng, cơ quan này đại diện cho khả năng lên tiếng và xác nhận bản thân. Điều đó có nghĩa là chúng ta đang ở trong tình trạng bị hạn chế, cảm thấy mình không có quyền làm điều gì đó, không thể thực hiện mong muốn sâu xa của mình hoặc không đủ tư cách để bảo vệ bản thân. Vì sự ức chế này, cổ họng sẽ bị viêm, giọng khàn và không thể nói ra lời. Ngoài ra, cổ họng còn đại diện cho sự sáng tạo và trải nghiệm tự do. Khi điều này bị hạn chế, cổ họng của bạn cũng sẽ khó chịu. Nhiều người xung quanh chúng ta suốt đời không biết được tự do thực sự là gì. Họ dành phần lớn thời gian để tìm cách làm hài lòng cha mẹ, người yêu, bạn đời hoặc là sếp, tuân theo ý chí của người khác, không có cơ hội thử những gì họ thực sự muốn làm. Chính vì ở trong trạng thái tủi thân, tủi hờn như vậy, ý chí cá nhân bị hạn chế rất dễ bị viêm amidan. Hay cảm giác tội lỗi còn là kết quả của việc không biết mang lại niềm vui đích thực cho bản thân, không thể gửi cho chính mình tình yêu,
mà chỉ đắm chìm trong những khoái lạc ảo mộng, tự lừa dối. Lúc này trái tim là nơi đại diện cho tình yêu sẽ co lại và trở nên lạnh lẽo, còn dòng máu đại diện cho niềm vui cũng chảy chậm lại, dẫn đến thiếu máu, đau thắt ngực và sẽ có nguy cơ mắc bệnh về tim mạch. Tóm lại, điều cần thiết ngay bây giờ đó là bạn phải tìm hiểu nội tâm của mình và đối diện trực tiếp với những cảm xúc tiêu cực ẩn sâu trong bạn. Có phải là bạn đang mang theo những tổn thương giấu kín từ thời thơ ấu, những mâu thuẫn về gia đình, họ hàng, người thân? Có phải bạn luôn đặt kỳ vọng cao vào người khác, cảm thấy không hài lòng với ai đó, có suy nghĩ trách cứ, phán xét họ hay không? Liệu có phải bạn đang có sự ganh tị thầm kín và thấy mình chưa đủ tốt? Bạn có đang lo âu về việc thiếu tiền, sợ không tìm được công việc lý tưởng, sợ cha mẹ và người khác không công nhận mình? Và cuối cùng, có phải nỗi sợ mất mát, nỗi sợ chết luôn nằm sâu trong thâm tâm bạn hay không? Tác giả đã truyền tải một thông điệp quan trọng rằng bất kể bạn gặp vấn đề gì, cách duy nhất để chữa lành và tái tạo lại toàn bộ cuộc đời là bắt đầu từ một việc, đó là yêu thương bản thân. Đây cũng là nhiệm vụ cốt lõi mà mỗi người trong chúng ta phải thực hiện khi đến với cuộc đời này. Nhưng mà yêu thương bản thân như thế nào mới là đúng cách và có thể tạo ra thay đổi tích cực? Thế nào mới thực sự là yêu bản thân? Nhiều người lầm tưởng rằng yêu bản thân là luôn phải khiến mình vui vẻ, vì thế họ đi vào lối tư duy nhị nguyên, chỉ thích điều tốt, ghét điều xấu, chỉ thích những gì tích cực với mình, còn sợ những điều ảnh hưởng xấu tới bản thân. Tuy nhiên, yêu bản thân cũng bao gồm cả việc chấp nhận và xử lý những cảm xúc tiêu cực một cách lành mạnh. Còn có người cũng lầm tưởng yêu bản thân là nuông chiều chính mình, luôn cố gắng đáp ứng mọi nhu cầu và mong muốn của bản thân, dù đó có là thói quen không lành mạnh. Hoặc là sẽ nghĩ rằng phải đạt được sự hoàn hảo, những thành tựu to lớn mới xứng đáng là yêu bản thân. Đây đều là những lầm tưởng về việc yêu chính mình. Bà Louise cho biết, một người biết yêu chính mình trước hết phải là người có thể quan sát thấy sự kháng cự đối với việc thay đổi và buông bỏ nó. Bạn đang kháng cự điều gì? Có những việc bản thân bạn nên làm để thay đổi, nhưng lại trì hoãn thực hiện và không thể hoàn thành. Ví dụ như việc duy trì các thói quen tích cực, ngủ sớm dậy sớm, tập thể dục đều đặn, ăn uống lành mạnh, học thêm kỹ năng mới, đọc sách mỗi ngày, kiểm soát cảm xúc, vân vân. Nói một cách đơn giản, kháng cự là biểu hiện về trạng thái sống như lười biếng, trì hoãn, tự ti, phụ thuộc vào người khác, ý chí yếu đuối, vân vân. Nhưng tại sao bạn lại phát sinh sự kháng cự? Đó là vì sâu thẳm trong bạn có một nhu cầu tâm lý mong được đáp ứng. Bạn khát khao được yêu, bạn mong muốn thành công, bạn muốn có quyền, có thế, bạn mong cầu sự an toàn, bạn muốn được người khác công nhận, vân vân. Tuy nhiên, bí mật của quy luật vũ trụ luôn là khi con người ta càng mong muốn có được, lại càng không thể trải nghiệm được sự hạnh phúc, sự dồi dào hay tình yêu thực sự. Bởi vì khi một người càng mong cầu, anh ta sẽ dễ dàng sống trong lo âu, sợ mất mát, thất vọng, tự ti, không hài lòng với bản thân và quá kỳ vọng vào người khác. Những điều này sẽ phát sinh đến một loạt các vấn đề khác nhau trong cuộc sống, như là thừa cân, bệnh tật, nghèo khó, nghiện rượu, nghiện thuốc lá, nghiện chơi game, ngủ nướng, nghiện lướt điện thoại, hoặc các mối quan hệ trở nên tồi tệ, cuộc sống tình cảm không được như ý và công việc buồn chán, vân vân. Nếu bạn càng chìm đắm trong trạng thái này, bạn sẽ càng chống lại sự thay đổi. Bởi vậy mới nói, tại sao rất nhiều người biết rõ vấn đề của mình lại không thể thay đổi được. Đây là một nghịch lý. Chỉ khi bạn quan sát thấy sự kháng cự trong mình, bạn mới nhẹ nhàng, dễ dàng kiến tạo một trải nghiệm sống phong phú, dồi dào và tràn đầy yêu thương cho bản thân. Tác giả khuyên chúng ta phải quan sát sự kháng cự trong mình qua 3 phương diện. Thứ nhất, sự kháng cự thể hiện trong những hành vi hàng ngày của bạn. Ví dụ khi gặp khó khăn nhưng thường trì hoãn và làm việc dễ trước. Thứ hai, sự kháng cự này có thể thể hiện ngay trong lời nói của bạn. Ví dụ bạn hay phủ nhận kiểu như là tôi không có thời gian, môi trường này không hợp với tôi, đó là lỗi của họ. Tôi biết, nhưng điều này thực sự khó, tôi không thể làm, vân vân. Cuối cùng, sự kháng cự còn nằm ở trong suy nghĩ. Ví dụ nghĩ rằng, tại sao mà mình già quá, xấu quá, béo quá, gầy quá, lùn quá, dở quá, vân vân. Hãy khám phá những suy nghĩ tự ti trong mình, hoặc đôi khi việc hay đề cao và khen ngợi bản thân, chê người khác cũng sẽ là một biểu hiện của một cái tôi mặc cảm.
Rồi, trên đây là những bước quan trọng đầu tiên để bạn có thể quay về sống với một cái tôi biết yêu chính mình. Tiếp theo, người yêu bản thân là người sống cho hiện tại. Thiền sư Thích Nhất Hạnh, bậc thầy về thiền định, chánh niệm, đã dùng cả đời để nhấn mạnh với mọi người rằng quá khứ đã qua và tương lai thì chưa đến, thứ mà duy nhất chúng ta có được chỉ là hiện tại. Thật vậy, tuy nhiên hầu hết mọi người thường bị mắc kẹt trong quá khứ. Nếu bản thân bị ràng buộc bởi những gì đã qua, thì dù cho nhìn nhận được những hành vi kháng cự, phát sinh tiêu cực trong mình, cũng rất khó có thể duy trì được sự thay đổi tích cực. Vậy thì bước tiếp theo để bạn có thể thực sự tái tạo lại toàn bộ vận mệnh của mình, đó là giải phóng bản thân khỏi quá khứ. Đừng để quá khứ cản trở con đường sống trọn vẹn cho hiện tại của bạn. Điều này chỉ khiến bạn tổn thương không dứt. Bà Louise nhận ra cách tốt nhất để giải phóng khỏi quá khứ đó là tha thứ. Tha thứ cho người khác cũng là tha thứ cho chính mình. Bước bỏ đi sự oán giận, sự trách móc bằng việc tha thứ này thực sự là một bước tuyệt đối quan trọng trong hành trình chữa lành và tái tạo cuộc sống. Bởi vì sao? Tác giả nói tất cả các mối quan hệ với người khác đều là tấm gương đang soi dọi chính bạn. Tâm lý học chỉ ra sự phóng chiếu là một cơ chế phòng vệ vô thức khi mà các xung động, ham muốn, suy nghĩ trong tiềm thức của bạn được truyền giao ra thế giới bên ngoài mà bạn không hề hay biết. Trước khi bạn nhận diện và chỉnh sửa những gì mà tiềm thức của bạn đang phóng chiếu, thì những gì bạn nhận lại đều là bản nguyên thủy nhất của chính bạn mà bạn đã phóng chiếu ra ngoài. Ví dụ, khi một mối quan hệ kết thúc, nếu bạn cảm thấy đối phương quá đáng thì bạn đang phóng chiếu ra sự tức giận. Nếu bạn nghĩ đối phương không dễ dàng thì bạn đang phóng chiếu sự bao dung. Cuối cùng, đối phương thật sự là người như thế nào cũng chỉ là phỏng đoán của bạn. Nhưng trong sự phóng chiếu đó, bạn đã phóng chiếu đầy đủ hình ảnh của chính mình. Sự oán giận hay tha thứ, sự trách cứ hay bao dung, những đánh giá của bạn về người khác chính là bản chất của bạn. Nếu ai đó chê bai, trách móc bạn và khó hài lòng với bạn, thì bạn có thể nhìn sâu vào tâm hồn mình xem liệu bạn có phần nào cũng thích phê phán người khác và khó hài lòng hay không. Hiểu được điều này, bạn sẽ có thể thoát khỏi tâm lý nạn nhân, có một góc nhìn trung lập hơn. Đơn giản đó là góc nhìn của con mắt thứ ba, tầm nhìn của Thượng Đế, nhìn nhận mọi thứ từ cao hơn, công bằng hơn. Như vậy bạn có thể tránh rơi vào góc nhìn cá nhân của mình, không còn mang theo những tổn thương và giới hạn, từ đó dễ dàng buông bỏ và tha thứ cho người khác. Tha thứ cho người khác cũng chính là bao dung với chính mình. Người khác luôn là một tấm gương phản chiếu để bạn nhìn thấy mình. Bạn nghĩ rằng cách bạn đối xử với người khác như thế nào thì họ sẽ đối xử lại như vậy. Nhưng sự thật là cách bạn đối xử với chính mình như thế nào, người khác sẽ đối xử với bạn theo cách đó. Nếu bạn tự ti và nhạy cảm, bạn sẽ bị áp bức và bắt nạt. Nếu bạn phớt lờ nhu cầu của mình, bạn sẽ bị bỏ rơi. Nếu bạn lo lắng rằng người khác sẽ không còn yêu bạn nữa, bạn sẽ nhận được kết quả là họ không còn yêu bạn nữa. Ngược lại, nếu bạn yêu bản thân mình rất nhiều, bạn sẽ nhận được một người bạn đời yêu thương bạn. Cách bạn đối xử với suy nghĩ, hành động của chính mình sẽ tạo ra năng lượng, niềm tin và phóng chiếu ra chính số phận của bạn. Đây là câu nói của nhà tâm lý học Carl Jung. Tiềm thức đang kiểm soát cuộc đời bạn, nhưng bạn lại cho đó là số phận. Cuối cùng bạn sẽ nhận ra rằng logic của Louise là muốn chỉ ra điểm cốt lõi để hoàn toàn thay đổi vận mệnh. Đó chính là thay đổi mô hình tư duy đã ăn sâu vào tiềm thức của bạn. Nhưng làm thế nào để thực hiện được điều đó? Chỉ có thể bằng cách khẳng định chính mình. Hãy công nhận với bản thân mình rằng tôi chủ quyền, tôi tự do. Tôi làm chủ suy nghĩ và cảm xúc của mình. Tôi tuyệt vời, tôi xứng đáng với mọi điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống này. Tôi chính là tình yêu. Trong cuộc đời rộng lớn của tôi, mọi thứ đều đã vừa vặn hoàn hảo, hoàn chỉnh và hoàn toàn. Tôi tin rằng có một sức mạnh lớn lao hơn tôi rất nhiều. Mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút đều chảy qua cơ thể tôi. Tôi mở lòng để đón nhận trí tuệ. Tôi biết rằng trong thế giới rộng lớn này chỉ có một trí tuệ duy nhất. Trong trí tuệ này có tất cả các câu trả lời, tất cả các giải pháp, tất cả các phương pháp phục hồi và tất cả những sáng tạo mới. Tôi tin vào sức mạnh và trí tuệ này. Mọi điều tôi cần biết đều đã được tiết lộ. Mọi thứ tôi cần đã đến vào đúng thời gian, địa điểm và theo đúng thứ tự nhất. Trong thế giới của tôi, mọi thứ đều tốt đẹp. Cùng với những niềm vui thực sự đến bên tôi ngày càng yêu bản thân mình. Tôi chính là tình yêu.
tình yêu vô điều kiện. Đây là một cách giúp bạn khẳng định chính mình. Mỗi ngày bạn hãy cứ khẳng định với bản thân những câu nói đầy nội lực và năng lượng như thế này. Khi tiềm thức của bạn tin rằng những điều tốt đẹp đã xảy ra với bạn, thì thế giới bên ngoài sẽ bắt đầu thể hiện cụ thể thành hiện thực những suy nghĩ này trong bạn. Nếu bạn muốn có một cuộc sống hạnh phúc, bạn phải có những suy nghĩ hạnh phúc. Nếu bạn muốn có một cuộc sống thịnh vượng, bạn phải có những suy nghĩ thịnh vượng. Nếu bạn muốn có một cuộc sống đầy tình yêu, bạn phải có những suy nghĩ tràn đầy tình yêu. Một cuộc đời thịnh vượng thực sự bắt đầu từ việc cảm thấy bản thân tôi tuyệt vời, và đồng thời nó cũng là một sự tự do cho phép bạn tự quyết định muốn làm gì và khi nào làm điều đó. Thịnh vượng không liên quan đến việc bạn có bao nhiêu tiền, mà là một trạng thái tâm trí. Giàu có hay nghèo khổ đều là biểu hiện bên ngoài của suy nghĩ trong bạn. Thực tế là để thay đổi mọi thứ bên ngoài, chúng ta phải thay đổi từ bên trong. Chúng ta phải thay đổi cách suy nghĩ, cách nói chuyện, cách thể hiện bản thân. Chỉ khi đó sự thay đổi bên ngoài mới xảy ra. Xin hãy tự tin rằng sự khẳng định và chấp nhận bản thân trong hiện tại chính là chìa khóa của sự thay đổi tích cực. Khi chúng ta thực sự yêu bản thân, cuộc sống sẽ trở nên suôn sẻ. Louis còn khuyên chúng ta rằng, đừng chỉ nghĩ thầm không thôi là chưa đủ. Bạn cần phải nói ra bằng miệng. Hãy tuyên bố những khẳng định này thành tiếng với chính mình. Bạn đã là, chứ không phải là bạn mong muốn. Tôi là tình yêu, chứ không phải tôi muốn được yêu. Tôi là sự đầy đủ, sự dồi dào, sự thịnh vượng, chứ không phải tôi muốn được giàu có, tôi muốn kiếm được thật nhiều tiền. Tôi mạnh khỏe, chứ không phải tôi muốn hết bệnh. Khi bạn nói bạn muốn, bạn cần, nghĩa là bạn đang gieo vào tiềm thức một niềm tin tiêu cực, tự khẳng định rằng tôi bất hạnh, tôi thiếu thốn và đau ốm. Bởi vì chỉ khi không đủ và không có thì bạn mới cần đến sự mong muốn, sự khao khát có được. Những niềm tin tiêu cực này sẽ khiến bạn mắc kẹt trong một vòng lặp, kháng cự lại sự thay đổi, tiếp tục tức giận, trách cứ, oán hận và đổ lỗi. Thế giới bên ngoài sẽ phản chiếu, đáp lại bạn bằng những trải nghiệm tương tự như vậy. Và khi tác giả bị chẩn đoán mắc bệnh ung thư, bà đã hoàn toàn thức tỉnh khỏi giấc mộng bị tiềm thức thao túng, thay đổi mô hình tư duy và tâm lý của bà. Có thể nói rằng tác giả đã vượt qua cửa tử nhờ vào những lời khẳng định mạnh mẽ. Chính nhờ đó, bà tiếp tục thuận theo dòng chảy năng lượng chữa lành của chính mình, quan sát bản thân một cách trung thực, nhìn vào báo hiệu trên cơ thể để soi dọi chính tâm hồn mình, buông bỏ mọi kháng cự chống lại sự thay đổi, ngừng sự trì hoãn, ngừng sự phàn nàn, ngừng phủ nhận bản thân. Bà loại bỏ mọi căm ghét, giải phóng bản thân khỏi quá khứ, kết nối lại với những người thân và không còn trách cứ bất kỳ ai nữa. Bà không những tha thứ mà có thể ngược lại biết ơn tất cả. Thông qua chuỗi liệu pháp thanh lọc cơ thể và tâm hồn này, bà đã tạo ra điều kỳ diệu, không còn bệnh tật đeo bám, trở thành người chữa lành và giúp đỡ hàng triệu người. Cuộc sống của bà trở nên suôn sẻ, đầy niềm vui, thịnh vượng và hạnh phúc. Và phép màu đó không gì khác ngoài việc thực sự biết cách yêu thương chính mình. Rồi chúng ta đã đi đến phần cuối của bài chia sẻ ngày hôm nay. Tại đây, xin bạn hãy tự hỏi chính mình một câu hỏi rằng: bạn yêu bản thân mình đến mức nào? Nếu bạn muốn yêu bản thân, trước hết điều quan trọng nhất là ngừng phủ nhận chính mình, ngừng trách cứ và chỉ trích người khác. Thực tế, những vấn đề trong đời mà bạn gặp đều do mô thức tâm lý của bạn từ rất lâu trước đây đã tạo nên. Nếu không có ý thức luyện tập và thay đổi, mô thức đó sẽ theo bạn suốt đời. Hãy quyết tâm buông bỏ mọi sự kháng cự để có thể thực sự thay đổi, tha thứ cho tất cả. Chỉ khi hiểu điều này, chúng ta mới có thể tự do. Miễn là còn đổ lỗi cho người khác, điều đó có nghĩa là chúng ta không muốn chịu trách nhiệm về bản thân. Hãy cho quá khứ thực sự đi qua, đừng nghĩ rằng nỗi đau này lớn lao đến mức nào. Điều này không còn quan trọng, bạn hoàn toàn có thể bắt đầu thay đổi ngay tại giây phút này. Ngày hôm nay, bạn hoàn toàn có thể sống cho hiện tại. Quyền làm chủ cuộc sống luôn nằm trong tay bạn, chỉ là bạn đã quên đi sức mạnh bên trong mình để có thể thay đổi tất cả. Giờ đây, hãy nhớ lại, hãy quay về là chính bạn, một người biết yêu thương chính mình. Hãy thường xuyên nhìn vào gương và nói rằng: tôi yêu bạn, tôi thực sự yêu bạn. Mong rằng tất cả chúng ta từ giờ đã sẵn sàng cho những trải nghiệm, thực hiện nhiệm vụ của cuộc đời này, đó là yêu bản thân. Bạn sẽ có thể tái tạo lại toàn bộ vận mệnh của chính mình. Gửi đến tất cả các bạn tình yêu thương lớn nhất. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến phút cuối cùng. Bây giờ, hãy thể hiện tình yêu của bạn bằng cách nhấn nút đăng ký ngay bên dưới.
chia sẻ video này đến bạn bè và để lại bình luận ý kiến của bạn nhé. Cùng nhau, chúng ta sẽ tạo nên một cộng đồng thật sôi động.